Ở bên đường đã bắt gặp được một cảnh tượng khiến người ta đau lòng. Chân của chú chó mọc lên một khối u lớn, nhìn dáng vẻ của nó hình như rất đau đớn. Mọi người xung quanh khi nhìn thấy nó cũng rất đau lòng, nên rất thường xuyên mua đồ ăn cho chú chó. Nhưng khối u ở chân chú chó lại càng ngày càng lớn. Nó đau đớn nằm khóc thút thít ở trên mặt đất. Mỗi khi mọi người đến cứu nó, thì nó sẽ chạy về hướng của một xưởng sản xuất. Mọi người đã tìm thấy nó ở xưởng sản xuất đó. Theo lời kể của người biết chuyện, người chủ của chú chó chính là chủ của công xưởng này. Nhưng người chủ đó đã bán công xưởng đó và bỏ đi, chỉ để lại chú chó đáng thương này ở lại. Mỗi ngày chú chó đều sẽ chờ đợi chủ của mình quay về. Các công nhân đều rất yêu thích nó. Thấy khối u trên chân của chú chó, mọi người đã từng đưa nó đến bệnh viện để khám, nhưng bác sĩ cũng không có cách cứu chữa. Nó cứ sống như thế từ ngày này sang năm khác. Mỗi ngày chú chó nhỏ đều mong ngóng chủ quay về. Cho dù đã đến nửa đêm thì chú chó cũng không chịu nghỉ ngơi. Chỉ cần nghe thấy có tiếng động là vội vã chạy ra xem. Nó mong ngóng người chủ có thể mau chóng quay về. Vì sức khỏe của chú chó, mọi người lần nữa tìm đến bác sĩ thú y. Bác sĩ khám cho chú chó thì chẩn đoán rằng chú chó phải lập tức làm phẫu thuật. Bởi vì bệnh tình vô cùng nghiêm trọng nên phải cưa một chân của chú chó. Sau đó nó đã được một người phụ nữ tốt bụng nhận nuôi, mong rằng nó có thể quên đi tất cả những sự đau khổ. Một con mèo nhỏ mỗi ngày đều khóc ở trong tòa thành vắng vẻ này. Ngày nào nó cũng xuất hiện ở đây, mà quan sát tỉ mỉ từng người đi qua, giống như là đang chờ đợi gì đó. Sau khi con mèo nhỏ đứng dậy thì mọi người mới phát hiện nó đã mất đi một cái chân. Đến khi mọi người rời đi, vài chú mèo con đột nhiên chạy đi ra. Chúng đến bên âu yếm với mẹ của mình. Ở gần tòa thành không hề có cư dân sinh sống, cũng không tìm thấy được bất cứ loại thức ăn gì. Không biết tại sao mèo mẹ cùng đàn con lại xuất hiện ở đây. May mà những người tốt bụng đã cho mèo mẹ thức ăn, nhưng lần nào nó cũng cho con mình ăn trước, còn bản thân thì ăn thức ăn còn thừa. Mọi người rất thương mèo mẹ nên đã đi tìm chủ của nó ở khắp nơi. Những cư dân xung quanh không có ai từng nhìn thấy nó. Theo như lời của người qua đường, chân của mèo mẹ bị thương nên chủ của nó đã bỏ rơi nó. Mèo mẹ không có nơi để về nên chỉ có thể sống tạm bợ dưới sàn nhà. Và ở trong hoàn cảnh khó khăn, mèo mẹ đã sinh ra những đứa con của mình. Mỗi ngày sau khi cho mèo con ngủ xong, nó sẽ nhịn lại nỗi đau đi tìm thức ăn, nhưng nó lo lắng cho con của mình nên cũng không dám đi xa. Mỗi khi nó nhìn thấy có người đi qua, nó đều sẽ nằm dưới đất để xin xỏ, mong rằng có thể nhận được sự giúp đỡ từ con người. Mọi người đưa mèo mẹ và mèo con đến bệnh viện. Do được mèo mẹ chăm sóc ân cần nên con của nó đều rất khỏe mạnh, nhưng mèo mẹ cũng vì vậy mà bị thương. Lần nào nó cũng có thể chịu được nỗi đau ấy. Bác sĩ thậm chí còn tìm được trong bụng nó rất nhiều rác thải và đất cát, khiến cho con người đau lòng đến phát khóc. May mắn cho mèo mẹ và mèo con là được một người tốt bụng nhận nuôi. Cả nhà hãy bấm like cho gia đình mèo đáng thương này nhé. Trước mặt đang bị một đàn gấu mèo bao vây. Hôm qua đột nhiên có một chú gấu mèo dễ thương ghé thăm nhà ông. Thế là ông chú đã tặng cho nó một cây xúc xích. Nào ngờ tối ngày hôm sau một đàn gấu mèo đã tụ tập tới gõ cửa nhà ông. Ông nhìn ra chỉ thấy một mảng đen rất rộng, không thể tính được đang có bao nhiêu chú gấu mèo đang ở ngoài cửa. Ông chú chuẩn bị lấy số nho mà ban sáng vừa mua đem ra tặng cho chúng. Nhưng chưa đến 2 phút thì thùng nho đã bị chúng ăn sạch hết. Hai chú gấu mèo ở trong đàn còn vì một quả nho mà giằng co. Chúng tụ tập đi đến nơi này là vì muốn ăn trực đồ của ông chú. Vì để cho đàn gấu mèo có thể ăn no hơn, ông chú đã xách một thùng xúc xích ra chuẩn bị cho chúng ăn. Những chú gấu mèo thấy thức ăn trong tay ông chú liền lập tức vây đến. Đếm sơ qua thì đàn gấu mèo có khoảng hơn 30 con. Tốt lắm đó, chúng không phải là dắt cả họ đến ăn trực đấy chứ. Chúng sốt sắng xếp hàng lại chờ ông chú phát xúc xích. Vừa nhận được đồ ăn là lập tức chạy qua một bên thưởng thức. Những chú gấu mèo cũng vô cùng lịch sự, đứa nào đứa nấy đều xếp hàng theo thứ tự chờ ông chú đưa đồ ăn. Lúc này ông chú cũng rất vui vẻ. Ông đã sống ở trên núi được mấy chục năm thì đột nhiên có gấu mèo đến thăm nhà, khiến cho ông lần đầu chứng kiến được cảnh tượng vui nhộn đến như thế. Rất nhanh ông đã chia hết số xúc xích, nhưng đàn gấu mèo vẫn chưa thấy thỏa mãn, dường như là vẫn đang lưu luyến mùi vị ban nãy. Ông chú quyết định sẽ khao đàn gấu mèo này nhiệt tình. Ông lấy ra hết số cà chua bi có trong tủ lạnh ra cho chúng ăn hết. Nhưng những thứ này đối với gấu mèo mà nói thì chỉ đủ để xỉa răng thôi. Mới chớp mắt thì trên sàn nhà đã không còn gì cả. Lúc này ông chú lại lần nữa đi ra. Số xúc xích này là toàn bộ tài sản của nhà ta rồi đấy. Đàn gấu mèo nhìn chằm chằm vào xúc xích trong tay ông chú. Ông chú còn chưa đặt mông xuống thì đàn gấu mèo đã lần nữa vây lấy ông. Ông chú chia ra từng cây một cho chúng. Cũng không biết đàn gấu mèo này ở đâu đi tới. Ngày thường cũng rất hiếm khi được nhìn thấy một con. Hôm nay chúng tập hợp lại để ăn Tết hay sao ấy nhỉ? Chú gấu mèo đằng sau không ngừng bám vào vai ông chú. Đừng có chỉ chia cho chúng chứ. Tôi đợi ở đây lâu như vậy mà vẫn chưa có phần đây này. Ông chú vội vã cho nó một cây. Chú gấu mèo tinh danh cuối cùng đã thuận lợi ăn được xúc xích. Chỉ vỏn vẹn 5 phút mà số xúc xích đã được chia hết. Ông chú nói rằng đã đến lúc chúng nên về nhà rồi. Nhưng đàn gấu mèo lại nghĩ ông chú vào nhà để lấy đồ ăn ra. Đàn gấu mèo cứ đợi ông mãi ở ngoài cửa. Mới chớp mắt nửa tiếng đã trôi qua, nhưng đàn gấu mèo vẫn chưa có ý muốn đi. Ông chú chỉ đành bưng ra một hộp bánh quy. Thấy đồ ăn ngon là đàn gấu mèo lập tức phấn chấn tinh thần. Ông chú đổ số bánh quy xuống đất. Đàn gấu mèo vẫn không hề kén chọn. Cũng không biết là chúng đã đói bao lâu rồi. Sợ đàn gấu mèo ăn không no, thế là ông chú lại lấy thức ăn mèo còn lại trong nhà ra chia cho đàn gấu mèo. Như vậy có lẽ là đủ rồi nhỉ. Nếu còn không đủ nữa thì ông cũng bó tay. Lúc này bạn nào thấy đàn gấu mèo dễ thương thì hãy bình luận nhé.
Đàn gấu mèo đứa nào đứa nấy đều ăn no nê, trong lòng thì nghĩ rằng sau này đã có chỗ ăn trực rồi. Nhưng chú mèo trong nhà thì lại không vui, nó đứng yên nhìn vào số thức ăn của mình ở ngoài cửa. Ông đưa đồ ăn của tôi cho chúng hết, thì tôi biết ăn gì đây hả? Nghĩ tới đây chú mèo tủi thân cúi đầu xuống. Sau khi vào nhà ông chú liền dỗ dành chú mèo, ngày mai ta sẽ đi mua pate cho mày ăn. Nghe xong liền hất đầu quay đi, vẻ giận dỗi của nó thật là buồn cười quá đi. Chú mèo dường như vẫn đang rất tức giận, nó bực dọc đi lại trên gian bếp. Tuy rằng con mèo trong nhà rất giận dữ, nhưng hôm nay lại là ngày vui nhất của ông chú. Hãy bấm like cho ông chú tốt bụng này nhé các bạn. Đồng thời cũng mong các bạn có thể dành nhiều thời gian hơn để ở cạnh người già. Chú cừu này đã bỏ nhà ra đi được 6 năm, họ cạo một đường xuống rũ bỏ lớp lông nặng trịch trên người nó. Khi con người tìm thấy nó, thì lông đã phủ đầy trên người của chú cừu, chỉ để lộ ra một nửa khuôn mặt của nó. Nhìn vào thì đã biết cuộc sống lang thang mấy năm nay của nó vô cùng khó khăn. Vì không muốn để chủ cạo đi số lông trên người mình, nên chú cừu đã quyết định trốn khỏi nông trại của nó. Lựa chọn sai lầm khiến nó phải sống lang bạt không nơi nương tựa. Ban đầu mang trong người ý chí muốn tự do, nhưng giờ đây lại thành ra nông nỗi này. Thậm chí đến tiền cắt tóc nó cũng không có để chi trả. Nghe nói đội cứu hộ ở địa phương đó đã cứu nó về từ bên vách đá. Mọi người đoán rằng lý do mà nó không bị ăn thịt khi sống ngoài tự nhiên chắc hẳn chính là vì số lông dày cộm của nó. Dù sao thì ngay cả nó cũng không biết phải ăn nó bằng cách nào. Lúc này nhìn nó giống như một chiếc chăn bông biết đi vậy. Vì để nó được làm cừu lại từ đầu, chủ của nông trại đã quyết định phải giải thoát nó khỏi gánh nặng đang mang trên người. Nhưng số lông dày nặng trịch trên người đã khiến chú cừu rất khó di chuyển. Hai người cùng nhau hợp lực thì mới đưa được nó xuống. Vì mất thăng bằng, chú cừu không cẩn thận đã ngã xuống dưới. Chú cừu khác đứng ở bên cạnh nhìn cả nửa ngày cũng không nhận ra đó là đồng loại của mình. Ngay cả chú chó trước giờ hướng nội giờ cũng chạy ra để hóng hớt. Lúc này nó ngượng ngùng cúi đầu xuống, trên mặt sớm đã mất đi vẻ tự tin đắc ý năm đó. Sống lang thang ở ngoài nhiều năm làm thay đổi vẻ ngoài của nó. Lớp lông dày cộm đè nặng khiến chú cừu hít thở thôi cũng khó khăn. Ngay đến cả việc muốn nhìn rõ phía trước cũng là chuyện không dễ dàng. May mà cuối cùng nó đã về nhà. Tiếp đó người chủ cạo hết lông trên người xuống để rũ bỏ gánh nặng cho nó. Số lông cừu tích tụ dần và gắn chặt trên người của nó. Người chủ đã lớn tuổi cạo lông cho nó thôi cũng thấy mệt bở hơi tai. Nửa tiếng sau, cuối cùng đầu của nó đã được lộ ra. Trong cả quá trình cạo lông chú cừu không hề phản kháng, ngược lại còn ngồi yên ngoan ngoãn tận hưởng việc này. Do chú cừu đã 6 năm không cạo lông, thế nên đa số lông của nó đã kết dính thành mảng lớn. Chủ của nó chỉ có thể lấy kéo để cắt chúng ra. Tiếp đó ông lại tiếp tục lấy máy cạo để cạo tiếp cho nó. Cuối cùng sau 2 tiếng cạo lông, nó đã thoát khỏi đống lông nặng trĩu mình đã gánh 6 năm xuống. Sau khi cắt tỉa vài lần, họ đã cạo xuống được hơn 35 kg lông cừu. Rất khó để tưởng tượng ra bao nhiêu năm nay nó đã sống như thế nào. Vì để phòng việc chú cừu sau khi cạo lông bị cảm lạnh, nên người chủ đã mặc lên cho nó một bộ đồ mới. Sau đó thì đưa nó quay về nơi ở của mình vào 6 năm trước. Lúc này chú cừu đã đói cồn cào, vừa nhìn thấy cỏ đã bắt đầu ăn lấy ăn để. Cuộc sống lang thang khiến cho gương mặt của nó in hẳn dấu vết của thời gian. Thời khắc này cuối cùng nó đã về nhà rồi. Cỏ tươi vẫn là cái mùi vị đó, miếng nào ăn vào nó cũng cảm thấy rất hạnh phúc. Nhìn ngôi nhà vừa xa lạ lại thân quen năm xưa của mình, nó bắt đầu suy nghĩ về lựa chọn của mình vào 6 năm trước. Thế giới ở bên ngoài cũng rất thú vị, trong ánh mắt của nó chứa đầy những kỷ niệm khác nhau. Gương mặt từng búng ra sữa ấy cũng đã bị thời gian làm nhăn nheo đi rất nhiều. Ở trong đàn cừu nhìn nó rất lẻ loi, mà trong lòng của nó cũng biết rõ lý do. Thời gian trôi như nước chảy, chuyện của 6 năm trước cứ ngỡ như chỉ mới hôm qua. Nhưng nó sớm đã không còn là chú cừu năm xưa nữa rồi.